Cảm ơn Durex đã đồng hành cùng chúng tôi trên hành trình cởi mở về tình dục và tình yêu. Hãy bấm theo dõi và mua hàng chính hãng tại Shopee Mall. Ngoài ra, đừng quên tham khảo dòng bao cao su mỏng nhất đến từ Durex, Durex Invisible, tàng hình cho tình chấn động. Hi, xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với podcast Cởi Mở. Và cảm ơn Durex, thương hiệu số 1 về bao cao su, đã đồng hành cùng podcast Cởi Mở. Và ở tập cuối này, chúng ta sẽ đến với một cái đề tài cũng khá là nhiều tranh cãi. Đó là sống thử nên hay không. Đấy, tin buồn là đây là tập cuối. Nhưng mà tin vui là lại một mùa mới nữa sẽ bắt đầu. Chủ đề là sống thử, cho nên là mời hai bạn giới thiệu về bản thân mà có chữ thử. Hi, xin chào tất cả mọi người. Mình là Trang Chuối và mình chưa bao giờ có suy nghĩ thử đi làm văn phòng. Wow, tấn công hết tất cả những người đang ngồi đây. Chào các bạn, mình là Thùy Minh. Cuộc đời mình chỉ có thật chứ không bao giờ có thử. Rồi, bây giờ quay về cái câu hỏi đấy là mình sống thử nên hay không? Không những không nên, mà là đang rất có nhu cầu tìm người sống thử. Bởi vì đang muốn chuyển nhà, có 2 người ở thì nó lợi biết bao nhiêu. Tức là để vì mục đích là sinh tồn và kinh tế. Con em là chắc chắn nên rồi đó. Tại vì mất công ký vô tờ giấy rồi ly dị nữa mệt. Phải sống thử để biết được hợp không đã. Nhưng mà bây giờ đấy là tình trạng đã rồi. Còn trước đấy, trước khi mà gọi là sống chung với chồng sắp cưới của mình thì Trang nghĩ là cái quan điểm của mình về cái chuyện sống thử này như thế nào? Em vẫn muốn sống thử, nhưng mà hồi xưa thì không có điều kiện đủ để sống thử. Thì mình nghĩ là mình đấy lại một cái người mà vắt ngang qua 2 thế hệ, cho nên là mình thấy đương nhiên là với một cái người mà tính cách cởi mở, yêu nhiều và muốn chắc chắn rằng là mình chọn được một cái người bạn đời hợp ý thì mình sẽ phải sống thử. Thế nhưng mà mặt khác mình sẽ đóng một cái vai trò với bố mẹ mình là một con cừu ngoan ngoãn, không bao giờ biết ở cùng với bạn trai là gì. Đấy, cho nên là nó là 2 cái câu trả lời. Nên thì có nên đấy, thế nhưng mà không nên lộ ra là mình sống thử. Vậy thì em có cảm giác cái chữ sống thử này á, khi mà nó xuất hiện á, nó bị mang rất là nhiều định kiến và nó gắn liền với chuyện là hư hỏng. Và vậy tại sao mình không đến ngay với cái phần như lời đồn? Bởi vì cái lời đồn đầu tiên khi mà đi khảo sát thì người ta hay nói là sống thử thì có vẻ là dễ dãi. Đầu tiên thì mình sẽ phải nói về góc độ các thế hệ trước nhá. Bố mẹ mình mà bảo là con gái, thứ nhất đừng nói đến chuyện là quan hệ tình dục, chỉ nói đến chuyện là mất trinh thôi đã là một thứ khủng khiếp, đúng không? Đấy là cái ngàn vàng, mà mất cái ngàn vàng thì giá trị bằng không. Thôi chị, cái mất trinh là quá bự. Bây giờ đi chơi với con trai thôi đã có vấn đề rồi. Đúng, đi chơi mà được trở về thôi nha, được đưa về thôi đã là vấn đề rồi đó. Đứng tuốt ngoài ngõ. Không, đấy là em hot thôi, chứ bố mẹ chị coi chị như quả bom trong nhà, thấy có ai đưa về mừng lắm. Không có chuyện là bố mẹ chị là lo đâu. Thế nhưng mà mình có một cái ngầm, có một cái, thậm chí là bố mẹ mình chưa bao giờ nói cơ. Giả sử bố mẹ mình nói ra một câu là này, cấm không được ngủ nghe, còn không, mọi người công nhận không, là tức là bố mẹ mình còn không bao giờ nói đến cái chuyện là được hay không. Và có rất là nhiều thứ khi mà liên quan đến thuần phong mỹ tục ấy, thì nó là những cái gọi là invisible rule, những cái luật mà vô hình, là không nói là cũng phải biết rồi á, chứ làm sao đúng mà rồi. Đúng không? Những câu ẩn dụ giống như là không được đi chơi tới 10 giờ đêm. Mấy cái ẩn dụ vậy thôi. Thứ nhất là đương nhiên là với bố mẹ là dễ dãi, và bố mẹ mình sẽ ảnh hưởng cái quan điểm đến với mình, và cũng phải nói thay những người kiểu bọn con gái nữa. Con gái bọn mình bị một cái là hay bị cho là mất ấy. Cái chuyện này trong Cởi Mở mình cũng bàn nhiều rồi, là cứ nhắc đến tình dục là con gái là mất, là phải cho đi. Cho nên là cái sự dễ dãi này nó liên đới đến cái giá trị đấy về mặt tình dục, là con gái mà đi sống thử tức là đã giống như có một đời chồng vậy đó, kiểu đến mức độ vậy đó. Đó thì là đúng là với thời thế hệ trước thì là dễ dãi. Thế nhưng mà với chính bọn mình thì
với mình bây giờ thì 2021 rồi, mình cũng nên định nghĩa lại, mình cũng nên thay đổi lại. Nếu không sửa được cái ý nghĩa cho cái từ này nó nhẹ nhàng, nó vui vẻ hơn, thì mình sẽ có rất là nhiều cách để miêu tả một cái mối quan hệ sống cùng với nhau bằng để cho nghe nó văn minh, nó nhẹ nhàng hơn. Ví dụ như là moving in, sống cùng, sống cùng. Sống thật mà sống cùng, không sống thử nữa. Sống cùng nhau thôi thì nghe nó rất nhẹ nhàng. Dọn về ở với nhau, hai ta về cùng một nhà, nghe rất là dễ thương. Cho nên là các bạn ơi, người ta gọi gì thì gọi, cái tên gọi đó mình có thể lấy lại được cái sức mạnh cho nó. Có nghĩa là sống thử là một cái khái niệm đã từng bị mang rất nhiều tiếng xấu, nhưng mà bây giờ ở thời buổi hiện tại mình nhận ra là nó đem lại nhiều cái hay và cái ích lợi hơn rất nhiều so với hồi xưa mình nghĩ. Bây giờ đố này, nói thì dễ lắm đúng không? Tại vì cái chuyện mà dễ dãi hay không thì là của bố mẹ mình nghĩ. Mình thì không nghĩ đến là chuyện sống thử hay là chuyện sống cùng nó là chuyện dễ dãi nữa. Thế khi mà mọi người đi ra khỏi nhà của mình thì mọi người sẽ nói là như thế nào? Có bao giờ ví dụ giả sử mình phải chuyển vào nhà với người yêu của mình thì mình sẽ nói với bố mẹ như thế nào? Cái đó cũng khó chị. Em nghĩ là chắc nó phải đi theo từng cái bậc một á. Nếu như mà bạn có thể đi ra ở riêng chưa cần là ngồi ở với lại người yêu nha, rồi ra ở riêng để cho ba mẹ thấy là ổn cái đã, rồi bắt đầu mới đi đến cái việc là thường ở chung. sẽ là như thế đúng không? Dạ, còn nhưng mà đôi khi đúng là mình cũng hơi đốt cháy giai đoạn vô thẳng với nhà của bạn trai ở luôn. Nhưng mà cũng có, nhưng mà ý là làm sao mà Trang nói hồi đấy Trang có nói được với bố mẹ là hay là lại phải lấy cớ là đây là chồng sắp cưới rồi? Thật ra là bố mẹ em giống bố mẹ chị. Tức chưa nghĩa nói là nào. sao? Tức là mọi thứ giống như là một cái gì đó vô hình vậy đó mọi người. Vô hình ba mẹ kiểu chấp nhận không nói một tiếng nào, và cũng không có bất kỳ một cái kiểu comment nào về chuyện là em đi về ở với lại Chép hết trơn á. Ôi giời ơi, thế thì mình kể chuyện của Thùy Minh nhá. Đấy là gì đã nói gì đâu em cười nghĩ là gì. Tức là mình đã sống riêng và mình sống xa gia đình nữa. Cái lợi của mấy cái người mà sống ngoại tình ấy là ví dụ bố mẹ mình ở Hải Phòng đấy, còn mình sống ở Hà Nội cái thời điểm đó thì mình tự thuê nhà đúng không, và mình về nhà thì mình về một mình. Thế nhưng mà trong cái thời gian đó thì mình có bạn trai thì mình sống cùng với bạn trai. Đùng một phát bố mẹ lên, ôi giời ơi, thế là quần áo nhá, rồi đồ đạc giày dép nhá, là nhét, là nói chung là tinh tươm như là có một mình chị trong căn nhà đó thôi. Đúng rồi. Và lại còn là đúng kiểu như trong phim điện ảnh ấy, là có cái cầu thang đi lên này là bố mẹ đang đi lên, ở trong nhà là bắt đầu túm các thứ. Tức là anh ấy đến chơi thôi chứ không phải anh ấy đang sống ở đây. Mọi dấu vết của anh ấy là kiểu xóa. Đến mức mà sau đấy thì mình bị chủ nhà dọa mỗi lần mà ý là gây hấn gì với chủ nhà dọa và cô biết chuyện cháu đã làm chuyện gì đấy nhá. Nhưng mà ý là nếu mà cháu mà còn cứ như thế này nữa, lần sau cô sẽ mách bố mẹ cháu. Tức là mà lúc đấy là mình tự đi làm, mình tự kiếm tiền. Rồi bạn trai, cái mối quan hệ của mình cũng rất là nghiêm túc. Một cái anh người Lai đấy, và bố mẹ cực kỳ yêu thích anh ấy. Anh ấy đã về Hải Phòng gặp gia đình rồi, mỗi tội là đến đoạn ngủ thì là phải ngủ chung với bố. Đấy thì là đấy, những cái cặp đấy mà về nhà là như thế nhá, là phải giả vờ bình thường là sẽ được phải ngủ cùng với nhau đúng không? Bây giờ là sẽ là mỗi lần về nhà thì là ở đấy nhá, con với chồng con sẽ ngủ phòng này nhá, nhưng hồi đấy là bố sẽ ngủ với người yêu của con đấy, còn mẹ thì sẽ đi đâu ngủ, còn con thì sẽ ngủ mình trong phòng con. Mà nhớ hoài luôn, anh siêu cao ấy, anh ấy bị cao quá thì anh nằm với bố mình ở trên giường thế này, anh cứ phải co chân này, anh bị cao quá, thế là bố thì mình vừa mới dậy một phát là anh ấy dõi hết cả chân rồi, anh nằm chéo giường như này ở đấy. Thì nó có những cái chuyện dở khóc dở cười, đơn giản là có những cái luật nó không nói đấy, là mình không có nói được ra là mình thậm chí năm đó bao nhiêu rồi, năm đó năm bao nhiêu? Cái này bao lâu? Cũng lâu rồi. Cũng lâu rồi. Hồi mình còn trẻ thì nó cũng lâu rồi. Đúng là một cú sốc văn hóa. Cái anh Tây đó chắc cũng sẽ không hiểu tại sao tôi sống với cô này bao nhiêu lâu và bây giờ về nhà gặp bố mẹ cái là tôi phải đi ngủ. Tôi phải ngủ riêng á. Và còn bị chủ nhà lấy ra làm hăm dọa, cứ như cái chuyện mà mình với người yêu mình sống với nhau là một cái tội gì đó mà phải giấu á. Dễ dãi mà tội dễ dãi. Nên là có những cái thứ mà hồi xưa nó không phải lời đồn, hồi xưa nó là thật, nó là sự thật. Bây giờ thì mình có thể đem ra là chuyện cười, mình có thể đùa với nhau, nhưng hồi xưa đấy là một dạng statement, một cái như thế đóng mộc vào là con gái sống thử với bạn trai là dễ dãi. Vậy chị Minh lúc mà dọn về sống thử với anh này ấy, moving in ấy, thì chị đã có ý định là mình sẽ cưới anh này chưa? Lúc đó có không? Không.
Ý là chưa, không phải để nghe dễ dãi vậy. Ý là nghiêm túc thôi, nhưng mà không nghiêm nghĩ túc, xa, mình đúng chưa không? có nghĩ, tại vì mình còn trẻ, mình có chưa thể nghĩ maybe là đến lúc mà mình kiểu như là mình có định có con thì lúc ấy chuyện cưới xin nó mới thành vấn đề. Còn trước lúc đấy là nếu ví dụ bạn đang 23, 24 tuổi thì bạn vẫn sống thử, nhưng bạn vẫn sống cùng, nhưng mà bạn làm sao đã nghĩ đến chuyện cưới xin? Vậy thì nó chính là cái lời đồn số 2. Rất nhiều bạn trẻ trong chương trình Người Lạ ơi á có cho rằng chỉ sống thử khi mà có ý định cưới nhau. Thì mọi người thấy cái lời đồn này nó có đúng hay không? Như thì Minh vừa nói đó là không nhất thiết là phải định cưới thì mới sống thử. Nhưng mà bây giờ là cưới để làm gì nữa? Sẽ có một đúng không? Ôi. Tại vì sẽ có một số người nè, người ta nghĩ rằng là cưới là để hợp pháp hóa cho con cái nếu như họ muốn có con. Còn giả sử như bây giờ ví dụ như họ không muốn có con đi thì cưới để làm cái gì? Nếu mà đã không cưới rồi, không lẽ cứ ở xa nhau, ý là mỗi người một nhà mãi, thì em thấy đây đúng là một lời đồn. Tại vì nó sẽ tùy thuộc vào mỗi một cái cặp đôi họ có cái định nghĩa trong cái mối quan hệ và mong muốn cái mối quan hệ đó như thế nào. Thì moving in nó giống như là về sống cùng, nó như là một cái level, nó nâng cấp cái mối quan hệ đó với cái commit tốt hơn vậy đó, trách nhiệm hơn đồ. Xin tự thú cái đồn số 2 này, người đầu tiên đồn chính là Nam. Khi mà em ngồi nói chuyện với mọi người để hiểu thêm về cái vấn đề này, xem cái góc nhìn của mọi người thế nào á, thì em nghĩ là có phải nếu mà bây giờ Nam nghĩ là phải định cưới nhau thì bây giờ mình mới dọn về sống chung với nhau để xem thử cái đời sống hôn nhân nó như thế nào. Thì có đúng không? Thì mọi người nói của Nam hồi nãy Nam vừa mới nói là Nam muốn dọn về sống chung với người yêu của Nam vì nó có rất là nhiều cái lợi ích, nhưng mà Nam đâu có định cưới người đó đâu, đúng không? Cái Nam cũng chính mình tự mình đi cắn đuôi mình. Thì đúng thật là dọn về sống cùng với nhau nó có rất là nhiều những cái lợi ích mà không nhất thiết là bạn phải chắc chắn là mình định cưới người này. Thì em đọc một cái tài liệu thì người ta có làm một khảo sát, thì nó có 3 cái nguyên nhân chính dẫn đến chuyện mình thích về ở chung với người yêu. Cái đầu tiên chính là sự tiện. Tiện ở đây thì mình rõ ràng tiền nhà, tiền ăn ở rồi các thứ, tối lửa tắt đèn có nhau. Cái thứ hai chính là thử cái độ bền của mối quan hệ, kiểu xa thơm gần thúi, xem thử coi khi mà về cùng nhau như thế nào. Thì đó chính là cái chuyện mà có những người muốn cưới nhau nhưng mà muốn sống thử, để coi số 2. Nhưng mà cái điểm số 3 và quan trọng nhất dẫn đến chuyện sống thử và dẫn tới cái chuyện hạnh phúc lâu dài chính là bạn có cái nhu cầu thật sự được ở cạnh nhau. Đây chính là cái cảm xúc mà nếu như mình quyết định về sống cùng với nhau dựa trên cái cảm xúc này thì không những là mình sẽ có được luôn cả 3 cái lợi vừa kể trên, mà theo như tỷ lệ thì cái số lượng phần trăm những cái cặp đôi sống thử với nhau theo cái nguyện vọng đó nó bền hơn rất là nhiều. Nhưng mà nghe nói đẹp vậy thôi chứ không có dễ đâu nha mọi người. Không, nhưng mà thì mình vẫn nhớ cái khoảnh khắc đấy, cái khoảnh khắc mà Nam nói là thực sự có nhu cầu mà ở cùng nhau ấy. Tại vì thì tất nhiên là đến lúc về rồi câu chuyện nó rất là khác, nhưng mà cái khoảnh khắc mà mình yêu ai đấy và mình ở cạnh người ta, mình nghiện đến mức độ mà mình nghĩ là thôi bây giờ về sống cùng với nhau đi, và nó cảm giác như là nó là một cái cột mốc cực kỳ quan trọng của mối quan hệ. Cho nên là cái lời đồn thì nó không hẳn là cái việc là phải cưới nhau, thế nhưng mà nó có liên quan đến cái việc là rõ ràng là chúng ta cần đẩy cái mối quan hệ lên một cái bậc mới. Cái câu hỏi mà em có muốn dọn về sống chung với anh hay không á, trời ơi nghe nó giống như là giống như là em có muốn cưới anh không vậy, hiểu không, là gì đó. Đây có nói về chuyện khoảnh khắc, mọi người có biết là cái chuyện mà làm em nhớ nhất về những cái mối quan hệ đã qua chính là cái khoảnh khắc mà em để một cái bàn chải đánh răng của bạn đó ở kế em, và có nghĩa là bạn đó xác định là bạn sẽ cần cái đó rất là thường xuyên, để nó luôn, thì em cứ nhìn cái bàn chải là em vui, cứ đi ra đi vô nhìn cái bàn chải là vui, bởi vì biết là mình không có một mình. Rồi khi mà em dẫn bạn về ở nhà với bố mẹ em luôn thì dĩ nhiên là nó là bạn mình, nhưng mà thật ra là quen nhau. Thì rất là vui khi có một cái người ở cạnh. Rồi khi mà bạn nó không ở với mình nữa, bạn nó dọn đi á, thì mẹ cũng tiếc. Mẹ cứ hỏi ủa nó đâu rồi, sao nó không về với con hôm nay. Ủa mẹ người ta đâu phải dọn hộ khẩu về nhà mình luôn đâu, chưa mà. Nhưng trong lòng, ngoài mặt thì ra vẻ đanh đá như vậy, nhưng mà trong lòng kiểu rất là ấm áp và rất tan chảy. Nói thế là con dẫn về cho mẹ thêm đứa con trai. Nhưng mà mẹ không biết thôi. Cho nên đúng thật là không có ý định cưới nhau, nhưng mà dọn về sống cùng với nhau với những cái lợi ích và những cái quyết định nó cụ thể như vậy thì nó rất tốt. Nếu mình làm những chuyện đó được informed, có sự cân nhắc. Nhưng mà mọi người nói là nãy giờ mình chỉ toàn nói về những cái tốt thôi.
Vậy thì nó có những cái bất cập nào không? Thì chúng ta có thể đến với cái lời đồn số 3, một cái nỗi lo của khá là nhiều bạn trẻ, tức là khi dọn về sống thử thì thường người ta nghĩ ngay tới sex, và cái tần suất gặp nhau tăng lên, cái chuyện quan hệ nó cũng sẽ tăng lên, thì các bạn rất lo về sức khỏe tình dục, về các biện pháp tránh thai và các bệnh STI. Thì dễ toang hơn đúng không? Đúng, rất dễ toang. Thì có một cái lời đồn đó chính là sống thử làm dễ mang thai ngoài ý muốn. Cũng hợp lý á. Có mà. Nam đồng ý là có, nhưng mà cái này lại tiếp tục là câu chuyện đổ lỗi. Tức là đúng rồi, không sống thử thì vẫn mang thai ngoài ý muốn được, vẫn có thể mang thai và vẫn có thể mắc các cái bệnh lây lan về tình dục được. Nên là như Thùy Minh nói ấy, nó sẽ là lời đồn nếu mà chúng ta không hiểu rằng đây là cái bước tiếp theo của mối quan hệ. Còn nếu mình chỉ nghĩ là nó là nó vẫn là như vậy, tức là cái cảm xúc nó không, cái tìm hiểu nhau nó vẫn như thế mà, nhưng mà thôi cứ dọn về thì nó sẽ là một cái sự bất cẩn. Đấy, thì như Nam cũng nói là mình phải cân nhắc, chứ không phải tự dưng trông thế thôi. Nó có rất là nhiều thứ mất, chứ không phải nhiều thứ. Bây giờ mình sẽ nói cái đoạn mất này, đúng không? Những cái thứ mà mình vẫn nhớ những cái khoảng thời gian sau khi mà gọi là những cái phản ứng hóa học nó trôi bớt đi ấy, thì bắt đầu mình nhìn thấy những cái xấu, đúng không? Cái người mà thường chỉ rất là chỉn chu khi gặp mình, đi đón mình các thứ, xong rồi đến cái lúc mà ở chung ấy thì nó sẽ có nhiều cái vấn đề. Nhưng mà đúng là quay về cái lời đồn thì là nó là cái chuyện là có hay không nhỉ? Việc mang thai dễ hơn á. Em nghĩ vậy nha. Người ta khi mà nghĩ là dọn về sống thử, người ta nghĩ tới những cái lợi điểm của nó, là mình sẽ được bớt đi trách nhiệm, ví dụ như tiền nhà, chuyện giặt giũ, chuyện ăn uống, chuyện này chuyện kia. Mọi người nghĩ đến cái chuyện là mình sẽ share cái công việc ra làm hai, nhưng quên mất rằng bên cạnh đó nó có những cái trách nhiệm mới. Trong đó có chuyện về sức khỏe tình dục, đúng không? Vậy chị đang nghĩ như thế này, vì là nếu mà không sống cùng nhau á, mỗi lần mà chuẩn bị have sex chẳng hạn ấy, thì sẽ có một chuyện chuẩn bị tốt hơn. Thế nhưng mà khi mà sống cùng nhau thì nó sẽ kiểu xuề xòa, nó sẽ kiểu mất cảnh giác hơn, đúng không? Đúng rồi, tự dưng ở đâu vồ lấy là không kịp chuẩn bị, thậm chí là đó. Thế là phải nghĩ tới đấy. Đúng không? Mình phải nghĩ tới chuyện là bây giờ phải có bao cao su ở nhà, luôn luôn phải có, luôn phải có. Thậm chí sẽ nghĩ là, thậm chí cái này sẽ dễ bị nghĩ này, là đấy là tôi về cùng nhà rồi. Cái này Trang với Thùy Minh cũng bàn ngay trước khi lúc mà lên sóng cởi mở, đấy là về cùng nhà thì coi như là tin tưởng, việc gì phải dùng bao cao su nữa. Bậy. Đấy thì nhưng mà cái cảm giác mà tại sao mọi người nói là dễ bị cái lời đồn là dễ mang thai hay là dễ mắc bệnh hơn là bởi vì cái sự bất cẩn đấy. Thay vì là dùng bao cao su thì mọi người bắt đầu chuyển qua uống thuốc tránh thai, hoặc chuyển qua không dùng bao nữa, thì thế là các bệnh STI cũng lây. Mà với lại ví dụ như là mình mất cảnh giác ở chỗ là bình thường khi mà các bạn đeo bao á, là khi người đó cứng một cái là đeo vô luôn. Còn với cái cặp mà sống thử thì đôi khi họ sẽ kiểu hơi thôi cứ vào vài cái đi, nó cái đến lúc mà gần ra rồi thì mới đeo bao đó. Nhưng mà lúc đó các bạn vẫn có khả năng mang thai, bởi vì trong cái dịch trong thôi nha, tức là dịch trong thôi thì vẫn đã tìm ra được tinh trùng rồi, chỉ là không nhiều thôi. Cũng hay á, là tại tập vừa rồi mình vừa mới nói về chuyện có nên xét nghiệm STI trước khi bước vào một mối quan hệ nghiêm túc, thì qua tập này mình nói về chuyện dọn cùng sống với nhau, tức là cái mối quan hệ thật sự nó lên một cái tầm nghiêm túc mới nữa. Thì rõ ràng tất cả những vấn đề về tránh thai, STI, sức khỏe tình dục, sức khỏe tinh thần là cái mà chúng ta phải quan tâm rất nhiều. Cho nên cái lời đồn này nó đánh đúng một cái chuyện là cái nỗi lo chung của những người mà sẽ dọn về sống cùng với nhau, nhưng đồng thời nó cũng là một cái sự nhắc nhở chúng ta có một cái trách nhiệm với sức khỏe của mình và của người yêu. Rồi bây giờ thì mình sẽ chuyển đến cái phần người ta nói nhá. Người ta nói là một cái phần mà sẽ có nhiều các cái số liệu, những cái research, những cái nghiên cứu. Chúng ta sẽ đến với người ta nói đầu tiên nhá. Đây là một cái này khá là nhiều người đã biết rồi này. Đấy là sống thử trước khi kết hôn thì giúp giảm tỷ lệ ly hôn. Đó, bởi vì là theo nghiên cứu của Đại học Texas kết luận thì các cái cặp vợ chồng sẽ ít có khả năng ly hôn hơn. Trước đó có nhiều nghiên cứu khẳng định rằng là sống thử làm tăng tỷ lệ ly hôn sau 5 năm, nhưng mà trên thực tế kể từ năm 2000 trở đi các cặp đôi sống thử trước hôn nhân có tỷ lệ ly hôn thấp hơn. Đấy, thì đây là một cái thông số mà mình nghĩ là sẽ sớm thôi mọi người công nhận, bởi vì là như nói mình va chạm với nhau trước rồi, nó như là một cái cuộc tiền hôn nhân vậy đó. Bởi vì cái khó khăn nhất và cái dễ giết chết mối quan hệ ấy, đấy là khoảng thời gian ở cạnh nhau và cái việc mà không gồng nữa.
đúng không? Không gồng nữa. Không gồng, không cố gắng nữa, stop trying. Thì khi mà rất là nhiều người hay lầm tưởng rằng là nếu mình sống thử thì sống thật có cái gì vui nữa đâu. Khác nhá. Đó, nhưng mà chính là khi mà cái bước đệm sống thử như này, cái tình yêu ấy, cái tình yêu sau 2 năm nó rất là khác. Nó có một cái sự gắn kết, nó có một cái sự tin tưởng. Hồi xưa thì mình cũng là một người mà trước khi mà có gia đình á, thì mình thấy tình yêu nó rất là mong manh, nó rất là dễ đổ vỡ. Có thể là rất là thân, sống cùng với nhau đấy thôi. Thì mình vẫn nhớ hoài cái người bạn trai mà mình sống cùng á. Đến mức độ như thế mình nghĩ chắc là sau đây chỉ còn là cưới nhau nữa thôi. Thì hồi đấy, cách đây lâu rồi, hồi có cái phim Ngôi Nhà Hạnh Phúc, Biren đóng á. Ôi. Mà chỉ có như này thôi nhá, là mình quá mê đi phim Hàn Quốc, nó có làm cho mình cái đặc điểm đấy là mình có thể xem từ ngày sang đêm, mình xem hết thì thôi. Thì hồi đấy vẫn dùng đĩa DVD và xem á. Xem anh ấy dỗi kiểu như là, ý là nói là em không có quan tâm đến anh sắp về nước rồi mà em vẫn còn ngồi cắm mặt và xem phim Hàn. Mà đâu có biết rằng là chính vì có những cái việc là người yêu mình sắp đi nên là mình càng muốn vùi đầu cái gì đấy nó kiểu hạnh phúc nó. Đấy thì cãi nhau. Chỉ vì một bộ phim Hàn mà có tên là Ngôi Nhà Hạnh Phúc mà cuối cùng là ngôi nhà đấy không còn hạnh phúc nữa. Đấy là toang luôn, là mình bảo là thế thôi mà mình quá bực đi. Tại vì đến lúc cãi nhau, và nhất là cái tuổi trẻ nữa, mình đâu có kịp suy nghĩ là đây là tương lai của tôi. No. Lúc đấy cứ cãi nhau là giải tán, không cần biết là sống thử hay sống thật hay là không sống cùng nhau. Lúc đấy là xách đồ. Mà cái việc sống thử nó vui chỗ dọn đồ bỏ đi ấy, nó có một cái đúng không? Chúng tim đen này bắn chiêu không à? Kể nghe câu chuyện dọn đồ bỏ đi coi. Cái dọn đồ bỏ đi là chưa kịp sống thử, lúc đó chưa kịp sống cùng nhau, mà là giống như anh em vậy đó, là có cái bàn chải, có cái tủ quần áo. Cả một khoảng thời gian yêu nhau á, chỉ nói có chia tay một lần thôi. Lần đó đi về hốt hết bịch này rồi tới bịch kia một cách rất là ngu xuẩn. Dọn đi xong rồi trưa hôm sau dọn về lại. Trời ơi. Ê chề. Không có anh mà nó rất là cực luôn á, kiểu nó cực lắm. Thế thì đỡ hơn chị là cái vụ tiếp theo cái full house là chị dọn đồ dạo nào chuyển. Chị có đặc điểm là trông thế thôi chị luôn có plan B, tức là mình luôn có một cái chỗ để đi về. Tức là hồi đấy thì mình bao giờ cũng thuê một căn nhà, mà hồi đấy ở Hà Nội có những cái lúc mà thuê một căn nhà mà chưa ngủ đêm ở đấy một ngày nào, bởi vì đã chuyển sang nhà bạn trai rồi, nhưng mà vẫn giữ cái căn nhà đấy nha, bởi vì là phòng khi bất trắc đấy, và khi sự bất trắc nó xảy ra thì là mình gói ghém các thứ, đúng không? Cãi nhau vì full house, đi về quên mất đống đĩa full house. Vậy thì có phần nào cảm giác là cái lý do mà cái tỷ lệ ly hôn sau khi sống cùng với nhau nó giảm là bởi vì vì ngay từ đầu đã thấy là không sống thật, không thể nào cưới nhau rồi. Đúng. Đấy, nó giảm là bởi vì là đã tồn tại được qua cái thời gian này thì chắc chắn bạn sẽ tồn tại qua mọi sóng gió tiếp theo, đúng không? Đúng luôn. Đấy nó có cái lý. Mà nói thêm cái việc là chị nói là từ sống thử mà sang từ sống cùng mà sang kết hôn á, mọi người nghĩ là ủa vậy nó có khác nhau gì không? Khác nha mọi người. Mọi người thử một lúc nào đó cầm cái bút lên ký giấy kết hôn coi, khác liền á. Khác lắm luôn. Em nhớ hoài cái cảm giác mà cái lúc mà Jeff cầu hôn em á chị, em muốn ngất luôn á. Người ta nghĩ rằng là cầu hôn là sẽ kiểu mà trời ơi rất là hạnh phúc đúng không? Không có, em kêu no, từ. Tại vì lúc đó cái cảm giác ngay lúc đó tự nhiên á, nó bắn một cái tín hiệu vô đầu mình là wow, cái mối quan hệ này bây giờ nó đã đi đến một cái tầm khác rồi. Mình sẽ không thể nào mà kiểu tức giận hay là nếu như không hợp với nhau một hai thứ gì đó mà có thể nói lời chia tay được nữa. Bởi vì cái nhẫn đeo lên tay nó nặng cả về vật lý còng tay. Yeah. Thế thì em đợi lúc có con đi. Em còn này là vĩnh viễn không bao giờ được bỏ ra. Trời ơi, không thêm một cái nữa nha. Đến lúc mà ký giấy kết hôn, tại vì tụi mình thì chưa có làm đám cưới mà tụi mình chỉ có ký giấy kết hôn thôi. Trời ơi, cái giây phút ký xong mọi người, em stress luôn 2 tháng. Em stress luôn 2 tháng. Em ok, hỏi yêu không yêu, nhưng mà lúc nào mình biết được một chuyện là bây giờ mình phải kiểu mình phải make it work, mình phải cố gắng để mà mình kiếm cái cách nào để cho cái mối quan hệ này khi mà cãi nhau thì phải như thế nào để vượt qua được, chứ không có phải là dễ dàng buông bỏ như hồi trước được. Hay đó. Nên đấy là cái lý do nó quay về cái người ta nói đầu tiên này, là tại sao cái tỷ lệ ly hôn nó giảm, là bởi vì là thực ra con người đã được thử thách thêm một cái giai đoạn nữa. Hầu hết là tình yêu là màu hồng, xong nhảy sang hôn nhân. Mọi người hay nói cái câu là nếu hôn nhân là một cuốn tiểu thuyết thì 2 nhân vật chính chết ngay trang đầu tiên. Nghe kinh dị vậy. Có một cái câu thật đấy. Thành ra là
cái giai đoạn này nó giống như là cái giai đoạn mà nó là bước đệm ấy. Tức là nó bớt màu hồng đi, nó nhuốm những màu kiểu như là nhiều sự trách nhiệm hơn, những cái gắn bó, những cái va chạm, những cái điểm xấu nhìn thấy hơn. Thì cái này là đương nhiên rồi đúng không? Vậy là cô Ý Lan hát cái bài Hãy Cứ Là Tình Nhân đó, em nghĩ là hát rất là da diết, là lúc đó đang sống thử ở đâu. Xin lỗi cô. Con đùa. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đến, không thể đùa được nữa này, là đến người ta nói số 2. Cái số liệu này cũng tương đối là hay. Tức là theo thời gian á, thì mình sẽ thấy các cái tỷ lệ sống thử nó khác nhau. Ví dụ nhá, năm 1970, tức là khoảng 50 năm trước, thì chỉ có ở Mỹ, mình chỉ có cái số liệu 40 ở Mỹ. năm trước. 50 năm trước. Rốt toán này. Em biết em nhớ ngồi em tính riêng, em mới dám phát biểu. Nó này không cắt nha. để cho biết cô Trang chuối dốt toán. Hồi đó học giỏi toán lắm luôn á. Không tin, chạy điểm. Rồi 50 năm trước thì là cái số lượng, cái tỷ lệ các cái cặp đôi mà sống chung á, trước khi cưới ấy, là chỉ có 0,2% dân số thôi nhá. Nhưng mà đến cái ngày hôm nay, những cái năm 2021 thì là cái tỷ lệ này là 15%. Tức là mình thấy có một cái sự thay đổi kinh khủng khiếp, là càng ngày có vẻ như là mọi người càng thoáng hơn, mọi người càng thấy rằng là cái việc này là cái việc được nhìn thấy, hay là có thể nói là thực tế hơn không ta? Đúng, thực tế hơn. Và không, còn nó cũng là một cái sự cởi mở nữa. Mọi người sẽ thấy là cái chương trình này mà 10 năm trước chắc gì nó đã thành hiện thực. Trời ơi. Đó, những đấy. Nên là câu chuyện cũng thế, có rất là nhiều những cái gì mà mình có thể làm cái phép so sánh. Những cái gì mà mình nói ngày hôm nay nghe nó rất là kinh khủng, nhưng có thể 10 năm sau á, nó là chuyện rất là bình thường. Đó, nó giống hệt như cái việc là đấy, đúng hai con số mọi người nhé. 0,2%, tức là không được 1% luôn. Dân số Mỹ cách đây 50 năm họ thậm chí họ không nghĩ đến việc đấy, họ cũng như là ông bà cha mẹ mình đó. Thế nhưng mà sau này bây giờ cái mọi tình hình nó cũng khác, và mình cũng tin là đây là cái số liệu cũng sẽ hợp lý ở Việt Nam. Tức là càng ngày thì giới trẻ càng cởi mở hơn, mọi người sẽ thoáng với những cái định nghĩa mới hơn. Vẫn muốn nhắc mọi người là thoáng gì thì thoáng, nhưng mà vẫn phải kỹ và vẫn phải an toàn. Đúng rồi. Thì không, đây cũng là một cái việc hay nữa. Mọi người thoáng được là bởi vì mọi người có biết những cái biện pháp an toàn. Và mình lại nói lại câu chuyện là ví dụ những cái thời của Thủy Minh hồi xưa mà đi mua bao cao su thì rất là thậm thụt, rất là khổ sở, giấu cha giấu mẹ. Thế nhưng mà bây giờ cái việc mà hành động mua bao cao su nó trở thành hành động văn minh. Thậm chí là mình mua được online, mình đặt đến nhà nữa, nên nó cũng dễ hơn. Đó, thì có rất là nhiều thứ mà ở cái hệ tham chiếu của vài chục năm trước nó rất là khác với bây giờ, đúng không? Rồi cho thì mình nói nốt cái người ta nói cuối cùng, cái số 3. Cái này thì nó tương đối là như nào nhỉ? Nó khá là thú vị, nhưng nó quay một chút đến cái lời đồn của Nam ở cái đoạn đầu. Mình sẽ thấy là cái tỷ lệ mà sống chung hay là sống thử ở trong đối tượng những cái người nhập cư hay là người phải di chuyển đến những cái vùng đất khác nhau thì nó càng ngày nó càng cao. Nó quay về cái việc là đôi khi con người ta sống chung với nhau không phải là để thể nghiệm tình yêu nữa, mà nó có nhiều các lý do ở phía sau. Nó là cái việc là phải hòa nhập văn hóa. Sống thì còn mình phải, đúng rồi, mình còn phải không phải sống thử nữa mà sống còn. Đúng là sống còn đó. Mình phải thực ra mình cũng như vậy mà. Các cái cộng đồng Việt khi ra nước ngoài thì mọi người sẽ sống quen, sống cùng với nhau. Hay là Chinatown cũng là một cái nơi phổ biến là người Hoa họ sẽ sống cùng với nhau. Thì cái việc mà sống chung với nhau á, nó đặc biệt với những cái, nhưng mà ở cái độ tuổi là khoảng 25 đến 34 tuổi rồi nhá, tức là bạn vẫn còn chưa lập gia đình. Thì với những cái người nhập cư hay là thì mình nghĩ là chuyện du học chẳng hạn, những cái bạn du học sinh thì sẽ có cái việc là sống cùng với lại người yêu của mình trước khi cưới một cách dễ dàng hơn, đúng không? Bởi vì á, những cái gì mà chị Thùy Minh nói là em rất là tâm đắc, bởi chính em gái em đang đi du học là đã trải qua chuyện đấy. Nếu nó ở nhà, khỏi nói tới nó đi, em đây, em đòi đi lên thành phố sống một mình em là đã cản tới cản lui rồi, thì nó đừng mơ. Nhưng mà bởi vì nó đi du học thì sau hơn 1-2 năm sống một mình vất vả, cuối cùng nó có bạn trai, dọn về sống chung với bạn trai. Em có cảm giác là bố mẹ em cảm thấy thoải mái hơn rất là nhiều, vừa nhẹ nhõm vừa an tâm, bởi vì biết con gái mình ở phương xa không phải ở một mình, không phải chịu tất cả những chi phí kia một mình. Thì em có cảm giác là giữa những cái lợi ích rất là cụ thể. Khi phải sống còn thì sống thử không còn quan trọng nữa. Đúng. khi mà định kiến đặt lên cùng với lại những cái lợi ích có thật thì cái định kiến nó tan biến. Đúng rồi.
Thế thành ra thì mình muốn hỏi lại phía Trang là Trang có nghĩ là Trang đã sống thử với Jeff dễ hơn bởi vì Jeff là người nước ngoài không? Tức là bố mẹ mình cảm thấy đúng không? Chứ còn là một anh Việt Nam chưa chắc cơ. Đúng. Tức là bố mẹ sẽ hơi kiểu nhiều khi bị soi đúng. Nhíu mày. Thêm một cái nữa là người Việt mình hay xính ngoại mọi người. Ok, nói đi phải nói lại nha, là bản thân Jeff cũng là một người rất là dễ thương. Chị Minh đã gặp rồi nè, rất dễ thương và rất là dễ chịu. Bố mẹ của mình rất thích Jeff và cảm thấy rất là yên tâm khi mà mình quen Jeff. Cho nên thành ra nó là một cái bước tiến xa hơn. Bên cạnh đó là thấy cái người đàn ông này sẽ chi trả cho con gái mình, nó không phải trả đồng nào tiền thuê nhà hết, thì sẽ là ok cũng được, cho con đi cũng được. Hiểu không? Đó, cho con đi cũng được, chứ mà nếu mà ai mà làm con khổ thì con đừng có mơ mà con đi. Kiểu vậy. Không phải, nó liên quan đến sự thích nghi, nó là giống hệt như là trên một cái bàn ăn á. Nếu mà là mình á, ví dụ bố mẹ thì mình này hay con mình là bắt buộc phải mời tất cả các ông bà đến bé, nhưng mà ông Steven cứ ngồi vào bàn ăn là ăn thôi, và bố mẹ mình rất là thoải mái với việc đấy, bởi nghĩ rằng là cái văn hóa đấy là văn hóa khác, và mình cũng thì cái sự thỏa hiệp ấy nó dễ hơn. Thành ra thì mình muốn đưa thêm một cái ví dụ khá là hay, những cái người bạn của mình ở Mỹ nhá, sống ở Mỹ nhá. Mình cứ nghĩ sống ở Mỹ mọi người sẽ Tây hơn đúng không? Cái bạn này là người Việt, người Mỹ gốc Việt. Nhưng mà khi mà chuyển vào sống cùng với bạn trai ấy, thì y hệt như là Thùy Minh ở Việt Nam. Tức là phải nói dối. Bao nhiêu năm đến đùng một phát lấy nhau rồi bây giờ có đến tận 3 đứa con rồi thì mọi chuyện mới bình thường. Nhưng mà suốt cái khoảng thời gian mà sống cùng với nhau mà ở Mỹ, ở thành phố New York ấy, là bố của bạn này á vẫn cứ nghĩ rằng là bạn này với bạn trai là hai người ở riêng. Đó, và nếu mà giả sử là ông bố đấy mà đến từ Cali đến thành phố New York thăm con mình thì chắc cặp đôi này cũng y như Thùy Minh ở Việt Nam, tức là tống tháo các đồ đạc rồi giấu giếm các thứ đi để cho bố mẹ biết cái cảm giác là mình không có sống cùng với người khác. Đấy, thì quay về cái câu chuyện là hai cái quốc gia nhá, nhưng mà tình huống y hệt nhau. Nhưng mà em nghĩ là bố mẹ mình thật ra cũng chỉ tự lừa bản thân thôi. Tự lừa bản thân thôi mọi người. Em tin rằng là bố mẹ mình nó vẫn nghĩ rằng là mình sống chung hay là gì đó, nhưng mà kiểu như là tự lừa bản thân. Tức là biết rồi nhưng mà che coi như là như này nè. Đúng đó. Tự mình che, mắt mở cho qua. Chứ bây giờ hỏi vậy nè, em với Jeff sống chung với nhau mà hồi xưa nha, có một đoạn thời gian là em rất là hay qua nhà Jeff. Ví dụ như một tuần em sẽ qua đó ngủ 2-3 lần, mà mẹ em vẫn có một cái đinh ninh rằng là em với Jeff chưa từng quan hệ. Làm sao cái chuyện đó được? Nhưng mà ý là tự che mắt mình lại thôi đó. Không, với lại có thêm một cái nữa là có thể trong lòng bố mẹ thì biết, thế nhưng mà nếu hàng xóm mà hỏi á thì là không. Đúng đó. Mà ngộ ha, bạn chị Minh và bạn trai chị Minh về nhà thì bị bắt ngủ riêng. Em gái em dẫn bạn trai nó về Việt Nam chơi thì cho con vào ngủ chung. Không những là cho ngủ chung mà em phải nhường phòng của em cho tụi nó. Em đi ra chuồng gà em ngủ, em nhường giường, nhường phòng, tất cả cho cặp tình yêu đấy ở chung với nhau. Đó, sống còn đó, sống còn đó, giá trị của sự sống còn đó. Thì là cái đứa é trong nhà mình làm kèm. Không, mà khi mà Nam nói chuồng gà là nghĩa đen luôn. Bởi vì là các bạn mà để ý những cái tập trước là sẽ toàn thấy tiếng gà gáy, là đấy chính là nhà của Kỳ Nam. Rồi đấy, nhưng mà đấy chuyện người ta nói thì những cái số liệu thì nó cho thấy nhiều thứ thú vị lắm. Nó không chỉ là cái việc là những cái va đụng về văn hóa, nó còn va đụng về thời gian, thế hệ này. Đấy, và cái mà quan trọng nhất đó, chính cái số liệu nó nói với mình đấy là mọi thứ đều sẽ thay đổi trong tương lai. Đúng, thời gian là thứ thay đổi tất cả mọi thứ, trong đó có cả niềm tin của chúng ta đó mọi người ạ. Bây giờ tụi mình sẽ đến phần tiếp theo là nặng sao giờ làm sao. Thì bây giờ tụi mình sẽ cùng nhau chia sẻ một số những cái tips, và bên cạnh đó là những cái góc nhìn khác nhau về việc là nếu các bạn muốn dọn về sống cùng nhau thì chúng ta nên có cái sự kỳ vọng, hoặc là chúng ta nên chuẩn bị cái gì ha. Đầu tiên, người chị Thế Hệ, thì hành trình của chị như thế nào ạ? Thì mình nghĩ là có một cái thứ rất là quan trọng với Thùy Minh trong cái hành trình này, đấy là việc là phải có một cái không gian riêng. Mà cái này nó không chỉ là cho cái lúc mà mình sống thử, sống chung, sống cùng, sống còn, mà nó là cả cái giai đoạn về sau nữa. Nên là nếu bạn có thể nhá, có rất là nhiều, tại vì khi vào mối quan hệ ấy, sẽ có những cái người có thu nhập cao hơn sẽ có thể trả hết đó. Thế nhưng mà mình vẫn nên trả một cái gì đó. Và cái này nó giúp cho bạn, một là không bị cái thói quen là sống phụ thuộc, hai là vừa để cho đối phương tôn trọng cái giá trị của mình
Có rất là nhiều người nghĩ rằng là đến một cái level nào đấy yêu đương thì anh ấy sẽ trả hết cho tôi sẽ, rất nhiều người bạn của mình hay nghĩ rằng là lấy chồng thì phải lấy chồng giàu, hay là cái khoảnh khắc ngược lại nó làm cho những cái người đàn ông cũng hay nhìn phụ nữ theo cái hướng như vậy. Yes, bây giờ em kể một ví dụ cho mọi người nha. Em có vài cặp bạn cũng ở cùng nhau, nhưng mà có một cái cặp á là cái bạn đó là bạn không có kiếm ra thu nhập, mà là cái người bạn trai trả hết tất cả mọi thứ. Thì khi mà đang đi chơi với tụi em á, kêu là hơi ê giờ tao phải về nhà nấu cơm. Tại vì sao? Đúng, cái đó không thể là sai được, bởi vì sao? Người kia đã chi trả hết tất cả mọi thứ rồi, tức nghĩa là công việc của bạn là phải chăm sóc nhà cửa và chăm sóc cái người đó nữa, và bạn không thể nào mà cãi được. Nhưng ví dụ như giờ em với Jeff đi, em đi chơi múc mùa cà thị 2 giờ sáng em về cũng được. Sự về muộn của bạn cho thấy khả năng tài chính của bạn. Ôi chuẩn. Không, thật sự luôn là cái xong ví dụ như là khi em đi mua đồ đi, em cũng cảm thấy không nhất thiết là cảm thấy quá lo lắng khi mang cái món đồ đó về, tại vì đó là tiền của tôi mà. Đúng rồi. Đó, và khi mà người đàn ông của mình họ gặp bạn bè đi, họ cũng sẽ cái cách mà họ nói chuyện về mình nó cũng hơi khác. Em nói thẳng luôn, nó cũng sẽ khá là khác đó. Tại vì ok, bồ tao, vợ tao rất là độc lập, cho nên là ok, bây giờ tụi tao ở với nhau là vì tụi tao hạnh phúc thôi. Nhưng mà nếu mà cô ấy có ở một mình thì everything is fine, ổn, không sao hết. Có một cái cụm từ mà mình ít dùng trong tiếng Việt, đó là boundaries. Cái giới hạn. Em dịch là giới hạn đúng không? Đúng rồi. Thì mỗi người luôn có một cái, cần phải có một cái không gian của riêng họ về mặt tinh thần lẫn không gian vật lý. Và mình phải tôn trọng chuyện đó, cũng như là mình phải xác định được luôn là cái giới hạn của mình ở đâu, cái boundaries của mình ở đâu. Có những chuyện gì mình cần được tôn trọng, và có những chuyện gì là mình phải tập làm quen. Bởi vì bây giờ sống chung rồi, nhìn mặt nhau suốt cả ngày rồi mà không biết được cái gì mình có thể làm và cái gì không, mà không có cuộc nói chuyện á, thì rất là dễ dằn mâm sáng chén với nhau. Thì hãy nghiên cứu hơn về cái boundaries. Em có một cái đã từng có một cái kinh nghiệm, tức là khi mà những cái ngày đầu mà tụi em ở cùng với nhau thì rất vui. Ôi hạnh phúc lắm, khi nghĩ tới sống cùng nhau là chỉ nghĩ tới cảnh mà nằm khết đồ trên giường thôi, hoặc là ăn cùng nhau, đút nhau ăn, rồi những chuyện như trong ngôi nhà hạnh phúc như chị thấy á. Nhưng khi mà phải nhìn nhau suốt ngày và không gian dành cho nhau nó suốt ngày cứ đi ra đi vô nhìn thấy nhau, đi ra vô nhìn thấy nhau, thì chắc chắn sẽ có stress, sẽ có cãi vã. Rồi những khi đó mình bắt đầu thấy đồ của mình bị thế này kia, không đúng ý mình, mọi thứ nó rất là nhiều cái vấn đề kèm theo. Câu chuyện quay trở lại vẫn là boundaries của mình tới đâu, khả năng mình dành cho người ta và cái thời gian mình cần cho mình, thì mình phải hiểu mình, hiểu người. Tưởng Kỳ Nam dạy làm thế nào để mua bàn chải, giờ sẽ cùng màu chứ. Thôi chị, hồi xưa là kiểu qua thì cho cái bàn chải kiểu loại xài một lần. Nhưng mà khi mà bắt đầu cho một bàn chải thật là xịn, khăn, chỗ để quần áo, rồi mọi thứ cho hết, thật là bền, nó cho đồ bền nó xài thì nó thôi. Nhưng mà lại có cái chuyện này rất là buồn cười là cái văn hóa nó khác biệt nhá. Mọi người sẽ thấy là rất là nhiều cái cặp đôi hay mặc đồ giống nhau, hay đi giày dép giống nhau, đặc biệt các cặp đôi Hàn Quốc nhá, mình sẽ thấy là toàn đồ đôi nhá. Và thì mình bị một cái cú gọi là cú vả. Tức là mình cũng bị nghĩ là ví dụ đôi giày đấy đẹp cùng màu mình mua thật xong ra bị cái gì đúng rồi. Trời ơi, chị biết em nghĩ với trời ơi, mặc đồ đôi chắc đẹp lắm. Trời ơi má ơi, ông Chép ông nói em tới cái gì em nghĩ sao vậy, sao mà kỳ cục, mặc đồ gì mà kỳ cục vậy. Em sợ là người ta không biết mình là cặp đôi sao em. Cái concept mà đồ đôi chính là over consumption, người ta muốn bán cho bạn hai thứ của cùng một món. Nhưng mà người châu Á rất là thích cái việc không, thì mình mới nói nó là một cái việc nó khá liên đới đến việc sống thử đấy, bởi vì là mình thích cái gọi là cái chủ quyền của mình. Khi mà nhìn cái hai người, ai mà hai người dưng mặc đồ giống nhau, trừ khi là bị trùng trừ khi là bị mua cùng một cái hãng hoặc làm gì, nhưng mà hai cái người đi ra đường đã là một cách là cái anh này là của tôi, đúng không? Hands up. Tức là mình sẽ thấy thường là ai mà lại còn chiếu dưới nữa thì hay bắt cái chiếu trên là phải thể hiện cái việc là anh này là của tôi. Thì mình nói thế thôi, trong cái chuyện sống thử ấy, nó là một cái trạng thái rất là chân không. Tức là nó không hẳn là một cái sự ràng buộc hẳn vào như thế này, nhưng nó cũng không phải là không có gì như là người có thể đấy, thì phải hạn chế những cái việc là thể hiện chủ quyền. Đúng luôn. Nhưng mà có một cái thứ này phải hỏi, gọi như là những cái chiêu cần sau này lâu rồi thì không nói làm gì, lấy nhau thì không nói làm gì. Thế nhưng mà những cái lúc sống cùng, những cái tật xấu, ví dụ đi toilet không giật, vãi ra ngoài, văng tè lé, rồi xì hơi,
rồi rồi ngáp, rồi đấy, những cái thứ đấy là tức là con gái của Thúy Minh có một lần hỏi một câu rất hay là mẹ ơi, mẹ không bao giờ xì hơi à? Tại vì con không bao giờ thấy tức là kiểu như kiểu trong mắt nó người mẹ hoàn hảo, kiểu không bao giờ biết đánh bùm là gì đấy, nhưng mà đúng không, các cặp đôi mới yêu nhau là rõ ràng là không thấy anh này. Trời ơi, đến lúc về bắt đầu gọi là reality show bắt đầu này. Vậy là khác rồi, tụi em là đánh rắm cùng nhau, là thể hiện sự yêu thương, là chấp nhận nhau. Nhưng mà sẽ có những cái thứ nó vẫn phải mình choáng, đến lúc mình về sống mình mới biết chứ. Thật ra thì về sống choáng á, là choáng mỗi một cặp sẽ có một cái vấn đề khác nhau. Giả sử như cặp của em với Jeff đi thì là cặp này thôi khỏi nói rồi chị ơi. Cặp này nè là vậy nè, không nhìn tưởng vậy nha, nhưng mà Jeff vẫn có một cái ý tứ đó là đi cầu không bao giờ mở cửa. Ủa rõ ràng. Không, rất nhiều cặp bạn em nó mở cửa luôn. Nó đi vô nó đánh răng, còn cái đứa còn lại thì đang đi nặng luôn đó mọi người. Đến một mức độ như vậy luôn đó. Đó. Thì cái khó khăn nó sẽ khác đi ở chỗ là sao? Ví dụ như em á, là nhà có chị em, còn Jeff á là con một. Đó, thì cái khó khăn ở chỗ là làm sao để mà mình có thể chia sẻ được với nhau. Em thì đã quen với chuyện chia sẻ rồi, nhưng mà Jeff thì là cái gì đó đến giờ là cũng chỉ có đúng rồi của mình tôi thôi. Có đến một cái mức độ mà mặc có cái áo hay còn chửi em nữa. Nhưng mà giờ thì hết rồi, nhưng mà hồi xưa á, là sẽ nói đó. Và bên cạnh đó là cái gì? Một cái sự thật đó là khi các bạn về ở với nhau á, các bạn buộc lòng phải có sự phân chia về cái công việc trong nhà nó như thế nào. Cho dù là bây giờ em nói chị công nhận, cho dù giờ tụi mình đều có chị giúp việc, nhưng nó vẫn có những cái công việc rất là cơ bản mà chúng ta phải chia với nhau. Và nhất là cái đoạn nào á mà ai mà ở chung với nhau, cái đoạn mà lockdown á, đùi ôi nhiều cặp toang vì thế lắm. Stressful, chưa sẵn sàng để sống cùng nhau lâu đến như vậy thì bị nhét hẳn vô một nơi. Và lúc đó mà ai mà ở mấy căn như là studio hay là phòng trọ là thôi rồi luôn. Kết thúc. Đó, thấy không, câu chuyện sống thử nó có quá là nhiều thứ luôn. Nhưng mà em lại thấy có một vấn đề nha, là ở Việt Nam á thì sẽ thường là sống thử là để share cost, được không? Nhưng mà mọi người lại không có nói chuyện với nhau kỹ hơn về việc đó là làm sao để sống cùng với nhau. Liệu rằng là share cost không thôi, share tiền không thôi có đủ hay không? Đó, mà không có nhìn ra được là những cái vấn đề khi mà chúng ta gặp trong sống thử là cái gì. Thì hồi trước lúc mà chị nghĩ đến cái việc sống thử, chị có nói chuyện với những bạn bè của chị đã sống thử hay không, hay là chị cứ lao đầu vô chị sống thử thôi? Cái này nó còn là một thứ ghê gớm hơn này. Khi mình sống thử này, nó ngoài những cái việc như là tật xấu, những cái gì nhìn thấy rõ, hay là trách nhiệm không rửa bát, không gấp chăn chiếu, nó là còn một cái chuyện nữa, đấy là cái cảm giác là mình bị thít cổ lại. Tức là thì mình nhớ hoài cái cảm giác là mình đang ngồi làm việc, mình quen là cái người làm việc mình rất là tập trung, mình không muốn ai lèm bèm đằng sau, thì tự dưng thấy nóng ran ở gáy, xong quay lại thấy một người đang nhìn mình đắm đuối, mình kiểu thì nó cũng là một cái phép thử rất là hay cho việc là cái tình yêu nó có đủ lớn hay không á. Thế nhưng mà cái cảm giác lúc đấy là cái sự là mình chưa thoải mái với cái việc là một ai đấy cho mình quá nhiều những cái năng lượng attention, đúng không? Đấy. Nên là đấy cũng là một thứ cực kỳ thử quan trọng trong mối quan hệ. Ngoài tật xấu ra thì còn thử cái mức độ đấy. Tại vì mình sẽ thấy là sẽ có những cái người mà mở mắt dậy mình nhìn sang mình đã thấy yêu rồi. Nhưng có những cái người mà tại sao mình nhìn mình đắm đuối thôi mà mình cảm thấy sợ, mình không thấy, mình không, tình yêu của mình nó không đủ để đáp lại cái đấy. Với thêm một cái nữa là về tình dục. Đang định hỏi luôn. Làm sao để bảo vệ sức khỏe của mình khi về sống chung với nhau? Vẫn là những cái cuộc nói chuyện thôi. Và vẫn phải đi kiểm tra sức khỏe định kỳ như bình thường. Đó. Cái thật sự ra đối với cái vấn đề mà khi mà về ở chung với nhau mà về tình dục đó nha, là sẽ mau chán. Tại vì khi mà ngày trước các bạn chưa ở với nhau, các bạn thường lên kế hoạch để quan hệ tình dục bằng cách là mình biết ngày hôm nay mình đi chơi mình sẽ ngủ với nhau nè đó. Nhưng mà khi mà bạn về bạn đâu còn kế hoạch nữa đâu, mà dần nó sẽ làm giảm cái tần suất nè. Và bên cạnh đó nếu mà ba kêu là 100 thế cho bạn 100 thế luôn rồi, bạn cũng sẽ chán, rất khó. Vậy thì lúc này phải làm sao theo anh Nam? Theo anh là mình phải coi lại mấy tập cởi mở trước. Mình hình như mình có nói cái chủ đề ám ảnh chuyện này lắm. Ám ảnh cái chuyện bị chán này. Thực ra thì đấy, đúng là mình chán hay là không thì nó là một chuyện cũng phải làm đều đặn. Với chị thấy mọi người hay về cái chuyện an toàn tình dục ấy, mình cũng đã nói từ lần trước, tức là mình hay nghĩ là đã về rồi thì mình không cần phải an toàn nữa. Thì hồi đấy có một anh bạn trai, anh ấy có một cái trải nghiệm khá là hay. Anh ấy mua bao cao su là anh ấy mua cho cả năm ấy.
Đúng, 100 cái đúng không? 100 như cái này gì? xong rồi đến mức mà độ mà trở thành một chuyện rất là vui là đếm được là trong 3 tháng qua thì mình quan hệ bao nhiêu lần, bởi vì trừ đi cái số còn lại ở đấy thì cái việc này cũng là một cái việc là mỗi cái lần mà người ta vẫn quan hệ với mình mà an toàn đầy đủ dùng bao cao su thì mình vẫn có cảm giác như là người ta trân trọng cái khoảnh khắc này, nó không phải là cái việc là tôi làm cho nó có nữa đấy. Thì có vài cái, nhưng mà đúng là cái chuyện là chán khi ở lâu, khi ở cạnh nhau quá nhiều á, thì nó quay về cái đầu tiên là cái không gian riêng. Phải biết ngoài cái không gian riêng mà ở trong cái không gian sống thử ấy thì chịu khó đi ra ngoài. Phải có bạn bè nữa nha, phải có một số những cái sở thích riêng đó, rồi, và phải có công việc riêng, đừng bám víu nhau nhiều quá. Nó giống như việc là mọi người này, thường thì giống thông thử mọi người sẽ hay xem phim cùng nhau đúng không? Chết không luôn chị. Thì đó thì chị Toang cái đoạn là cái anh này anh ấy nghĩ rằng chúng ta từ bây giờ sẽ xem tất cả những bộ phim cùng nhau. Chưa hết, cứ đến sau bữa tối thì chúng ta sẽ cùng ngồi và xem phim cùng nhau, bởi vì người này có cái sở thích là xem phim. Và hồi xưa chưa có Netflix mà cứ có những cái đĩa DVD ấy, là ngày nào cũng ra mua một cái chồng này xong rồi ngày nào cũng xem một bộ phim. Thì có một cái khoảnh khắc là mình phát sốt cả lên, mình bảo không thể ngày nào cũng cứ đúng bong 8 giờ này, xong rồi hồi đấy con mở laptop ra xong rồi sẽ cùng nhau xem bộ phim. Em muốn được xem phim Hàn Quốc, em muốn được xem những cái thứ mà no brainer, em không cần phải nghĩ ngợi cái gì, tại vì lại còn xem phim lại còn phải Oscar cơ, phải kiểu như là kiểu deep cơ. Thì đấy thì sau này cái việc mà xem một bộ phim khác đi cũng là đưa cho mình một cái khoảng thời gian riêng, một cái không gian riêng. Chính xác, trời ơi. Làm em nhớ hồi lúc mà em với bạn kia kiểu mà đắm đuối với nhau là em hơi bị gia trưởng trong cái chuyện văn hóa nghệ thuật. Thế là em cứ lôi nó đi coi triển lãm, coi diễn kịch của về bệnh ung thư. Xong rồi em bắt đi xem nhạc kịch, mà nhạc kịch cái Lục Vân Tiên á, có một cái nhạc kịch của Thành Lộc là hát, chèo, rồi cải lương, rồi đủ thứ. Thế có thể lôi bạn nó đi xem suốt những cái chương trình như vậy, bởi vì em nghĩ là bạn thích. Một thời gian sau ngồi ngẫm nghĩ lại mới thấy không, trước khi tại bạn thích anh. Chắc vậy. Em cứ lôi đi và em cứ mua vé cho này kia, em dẫn đi xem, thì em trong hình dung là những cái couple như vậy thì rất là vui vẻ, hạnh phúc và rất là culture, văn hóa nghệ thuật các thứ, dẫn đi những nơi sang trọng các thứ. Vậy thì cái next tip tụi mình cần phải nói làm sao để mà có thể cân bằng với nhau, tức là sống cùng với nhau nhưng mà phải cân bằng được cái sở thích, cũng giống như là làm sao để mà mình có thể vẫn thể hiện được cái nhu cầu của bản thân, nhưng mà cũng không thể nào quá ích kỷ khi mà chỉ nghĩ tới bản thân của mình được. Chị nghĩ là như này, tip của chị ở đây là mạnh dạn chia tay. Nếu mà không cùng background, tại vì như này sống nó sẽ lòi ra cái đấy. Tại vì khi yêu đương ấy hay là đi ăn uống ấy, mình vẫn có thể hòa hợp, tình dục cũng có thể hòa hợp, nhưng mà liên quan đến văn hóa nghệ thuật ấy, tư tưởng sống đúng không, thì là nó là một cái khác, nó là cái background của bạn, nó không chỉ mỗi sở thích thôi nhá, nó là cái việc là bạn đứng ở đâu trong xã hội, career path của bạn là gì. Mình có thể nói chuyện những vấn đề rất deep với người này được không? Đấy thì trông thế thôi, nên là phải, nếu mà thấy lệch một phát ở đoạn này là mạnh dạn chia tay luôn. Tại vì cái này nó mới là cái đi lâu dài phía sau này. Đúng rồi. Tại vì quan trọng vẫn là sau này, lúc mà không còn quan hệ được nữa thì phải nói chuyện và chia sẻ được với nhau. Trong những cái chuyện mà bạn không thể nói được với ai, bạn phải nói được với người này. Chị có nghĩ rằng đó là cái người mà về sống chung với mình, nó không đơn giản là lover mà còn là kiểu soulmate, một cái người tri kỷ với mình luôn á. Đúng rồi. Yeah. Ok, hay quá. Nên là đã chia tay rồi đấy rồi. Vâng. Nhưng mà mọi người cũng đừng thấy là mới không hợp tí là đã chia tay nhé. Ít nhất là cũng phải cho mình một ít thời gian và vài lần để mà mình thử, hoặc là cho mình 1 năm mình thử luôn, đến độ mình thử đến mức mà mình thấy là năm lâu quá không được. Vậy trial gì mà thôi giờ hơi trial, ít nhất cho người ta 3 tháng. Đúng đi rồi, nên bao nhiêu, nên sống thử bao nhiêu mà thấy sai thì nên dừng lại. Ui yeah. Chị hả? Chị nghĩ chỉ 1 tháng thôi, 3 tháng hơi dài, phí thanh xuân. Em nghĩ là 6 tháng. Tốn cái công tự nhiên chuyển đồ ra, cái 1 tháng cái chuyển đồ, công nhận tự nhiên chuyển đồ thôi, vô 1 tháng cái đi ra. Với lại thêm một cái nữa là chắc là tại vì em là người kiểu sao ta, thích challenge. Tức nghĩa là em sẽ cố gắng để hiểu người đó hết cái khả năng của bản thân mình cảm thấy lúc này không hợp nữa thì lúc mà em đi là thôi em cũng chẳng nghĩ gì hết. Cũng không thể nhanh quá được. Với lại bản thân của mình cũng là một người cả thèm chóng chán á, cho nên thành ra nếu như mà 1 tháng đầu tiên thấy chán quá đi thì mình nghĩ là
đôi khi có thể là vấn đề ở mình nữa, cho nên em sẽ chọn hơi lâu một tí, 6 tháng at least, ít nhất. Nhưng mà không đến 1 năm, đúng không? 1 năm thì phí hoài có một tuổi thanh xuân ạ. Bởi vì cái nguyên nhân là lỡ ký hợp đồng nhà 6 tháng. Ráng. Chị nói 1 tháng là bởi vì như này này, chị vẫn tin vào cái gọi là cái linh tính của bản thân. Có những cái khoảnh khắc mà mình bước vào là mình đã thấy hơi gợn rồi. Cũng có thể vì cái linh tính đấy nó sẽ quyết định các hành vi của mình sau này. Ok. Vậy thôi mình nói vậy thì trước khi mà mình dọn vào mình ở chung với nhau đi, thì nghĩ cho kỹ thì mình nghĩ cho kỹ là một. Cái thứ hai nữa là giống như là đi qua đó ở khoảng tầm 2-3 ngày gì đó, một tuần đi, để ít nhất là cũng hiểu sương được cái thói quen và cái mặt của người ta khi đi ngủ, để thức dậy ke chải tà le, hay là ví dụ như là quấn đồ quấn đạc gì đó. Đó thì mình từ lúc đó mình bắt đầu mình kiểm tra đi. Tức là trước phải sống thử của sống thử. Cái đó mình gọi là gì đây ta? Cái đó mình gọi là tức là tạt qua nhà tạt hơi lâu. Đúng không? Bởi vì là đôi khi mình phải nghĩ kỹ. Mọi người hay kêu đó là ôi cái cảm giác tình yêu là buổi sáng dậy nhìn thấy cái người bên cạnh thì thật yêu thương, nhưng mà thực tế sẽ là đầy dỉ mắt đó. Nên là đúng rồi. Nên là đấy thì có nhiều, hôm nay hy vọng là đã có cực kỳ nhiều những cái chiêu, những cái tip cho mọi người rồi. Và dù là như thế nào thì cũng đừng tin quá. Mỗi người mỗi cái hoàn cảnh rất là khác nhau. Đừng có quá, kể cả mình đang nói cả những cái người nhận lời sẽ đến sống với một ai đó, hay là một cái người nào đấy mời. Nhiều khi chúng ta bị mờ mắt bởi cái khoảnh khắc rằng là tôi quá yêu người này, tôi muốn ở cạnh cái người này. Tại vì những cái nhiều người á có thể không cảm thấy sẵn sàng, nhưng mà bởi vì cái lời mời đấy nó quá là xúc động đi, nên mình dễ say yes. Mình sống cùng á, nó không phải là một cái cuộc chạy nước rút, mà nó là một cái cuộc chạy marathon. Tức nghĩa là mình phải rất là bền bỉ, cho nên là phải suy nghĩ cho kỹ. Tóm gọn lại là mình đồng ý là cái cụm từ sống thử nó đã từng có những cái nghĩa rất xấu, bởi vì người ta không chịu nhìn vào những mặt tốt của nó. Bây giờ mình có nhiều cơ hội để mình có thể sống thoải mái hơn và mình chia sẻ cái gánh nặng trong cuộc sống. Nhưng mà cũng đừng quên cái chuyện là bên cạnh những cái được san sẻ, mình vẫn có những cái trách nhiệm đi kèm với nó, và những trách nhiệm mới xuất hiện khi sống cùng với nhau. Hãy cân nhắc thật là kỹ chuyện đó. Ok. Rồi, chúc các bạn luôn luôn sống thật một cách vui vẻ, không phải thử nghiệm quá nhiều. Một lần nữa thì xin được cảm ơn Durex đã cùng đồng hành với chúng tôi, và cũng ghi nhớ một điều là tình dục, dù là bạn sống thử hay là trong bất kỳ một định dạng nào của mối quan hệ thì vẫn cần phải an toàn. Bạn có thể lên Shopee Mall để mua những cái sản phẩm mới nhất của Durex. Một lần nữa cảm ơn mọi người, và như thì mình có nói, đây cũng là tập cuối cùng của season cởi mở này. Sẽ có nhiều cái sự mới mẻ, thậm chí là chúng tôi có thể thay đổi người dẫn chương trình của podcast này nữa. Nên là hãy stay tuned và chúng tôi sẽ trở lại sớm thôi. Xin chào, hẹn gặp lại.